Thưa quý vị, tiếp nối những câu chuyện dấu ấn của các thương hiệu Việt đáng tự hào, ngày hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau tìm hiểu về hành trình nỗ lực của một thương hiệu Việt vô cùng quen thuộc. Và đã có lúc trong những ngôi nhà, những hàng quán của người Việt không thể thiếu những sản phẩm của họ. Trải qua hơn 4 thập kỷ xây dựng thương hiệu từ con số 0, Đại Đồng Tiến đã trở thành doanh nghiệp dẫn đầu trong ngành công nghiệp sản xuất nhựa tại Việt Nam. Dù phải đối mặt với nhiều biến động trong hành trình phát triển, nhưng thương hiệu đã từng bước mở rộng tầm ảnh hưởng của mình không chỉ trong nước mà còn cả thị trường quốc tế. Vượt qua nhiều thăng trầm, Đại Đồng Tiến vẫn giữ vững vị thế là một ngôi sao sáng trong lĩnh vực sản xuất nhựa. Thưa quý vị, và để mở đầu câu chuyện dấu ấn ngày hôm nay thì mời quý vị chúng ta sẽ cùng gặp gỡ ông Trịnh Chí Cương, là tổng giám đốc điều hành của công ty cổ phần nhựa Đại Đồng Tiến. Xin chào quý vị khán giả, xin chào MC. Dạ vâng, lời đầu tiên thì chắc là cho Ý Nhi xin phép được chúc mừng Đại Đồng Tiến vừa qua đã kỷ niệm 40 năm thành lập cái thương hiệu của mình. Dạ vâng, 40 năm có lẽ là một cái giai đoạn không hề ngắn so với một thương hiệu Việt. Vậy thì theo anh Cường, đâu sẽ là những cái yếu tố khiến cho Đại Đồng Tiến phát triển cũng như là giữ được một cái uy tín sâu trong lòng người tiêu dùng cho một cái khoảng thời gian rất là dài như vậy? Từ năm 1983 thì ba mẹ Cường sáng lập ra công ty Đại Đồng Tiến với lúc đó thì chỉ nghĩ đó là cái giải pháp để kiếm cái ăn, để làm kinh tế. Nhưng mà thì cũng được cái sự ủng hộ của mọi người. Thì ba mẹ Cường luôn luôn là lựa chọn chỉ một cái chiến lược cơ bản thôi. Đó là mỗi sản phẩm sản xuất dưới cái tên Đại Đồng Tiến đều phải là sản phẩm chất lượng. Thì cho đến hiện tại thì truyền thống đó vẫn đang được tiếp diễn và ngày càng cải thiện nhiều hơn. Cái đó là cái truyền thống. Tuy nhiên là qua thời gian thì Đại Đồng Tiến có được một chút những cái sáng tạo ở đây đó để càng ngày càng phù hợp với lại cái xu thế thị trường của từng thời đoạn. Một câu hỏi nữa dành cho ông ạ. Hiện tại thì các sản phẩm của mình đã bắt đầu vượt biên giới và xuất khẩu đến một số những cái thị trường cũng khá là cạnh tranh rồi. Vậy thì khi mà chúng ta mang những cái sản phẩm cũng khá là truyền thống, cũng khá là quốc dân của nước mình sang những cái thị trường khác thì đã có những cái điểm nào mà mình cần phải thay đổi, hoặc là có những cái điều gì mà mình đã nhìn nhận được qua cái quá trình đó? Đại Đồng Tiến phải cải cách cái hệ thống, không phải chỉ việc sản xuất ra được sản phẩm mà phải sản xuất ra sản phẩm theo một cái tiêu chí là đã sản xuất là phải tốt và đảm bảo luôn cả hệ thống quản lý của mình là tuân thủ theo rất là nhiều các cái yêu cầu của từng khách hàng đặc thù. Mình phải đảm bảo nguyên cái quy trình của mình nó phải tốt, tại vì đến khi mình giao hàng mà có vấn đề gì thì các cái điều khoản về pháp lý hợp đồng nó sẽ rất là nặng nề. Một cái vấn đề gì đó mà mình xử lý không khéo nó sẽ ảnh hưởng đến cái tiềm năng cũng như là cái việc mà mình có thể tiếp cận nhiều khách hàng. Và cách mua hàng của mọi người bây giờ mọi người có rất nhiều lựa chọn. Mọi người có quá nhiều lựa chọn, có thể đi chợ mua, mọi người có thể gọi điện thoại mua. Những cái kênh ngày xưa gọi là chỉ đơn thuần là kênh giải trí của mấy đứa nhỏ như là TikTok thì bây giờ cũng có thể trở thành tiềm năng, trở thành một cái kênh bán hàng rất là lớn đặc biệt đối với những cái sản phẩm mà hướng đến giới trẻ. Đó thì là những cái mà mình phải tiếp tục cải cách, học hỏi, luôn luôn học hỏi và luôn luôn phù hợp với cái thời đại thì mình mới tiếp tục chiến thắng. Khi mà ông nói đến chữ xu hướng thì hiện tại trong thị trường bán lẻ, xu hướng sử dụng một số những cái sản phẩm, những cái thiết bị mà nó thân thiện với môi trường nó đang làm cái xu hướng khá là rộng mở và mọi người đang quan tâm. Vậy thì riêng với ngành nhựa của mình yếu tố này sẽ được mang vào như thế nào? Thật ra thì sản phẩm nhựa về mặt môi trường nếu mà được xử lý tái chế hoặc là được sử dụng và tái sử dụng một cách đúng thì nó thật ra nó bảo vệ môi trường nhiều hơn. Vì nhờ có nhựa, cái chi phí vận chuyển của mọi người giảm đi rất là nhiều vì nó nhẹ. Nhờ có nhựa mà chúng ta có được những cái sản phẩm, những cái thiết bị, những cái công cụ mà nó hiệu quả, nó hiệu suất cao hơn. Thì Đại Đồng Tiến vì là mình cũng có kênh phân phối trên toàn quốc thì cái việc làm sao tiếp cận đến người tiêu dùng để thu hồi những cái sản phẩm mà mọi người đã dùng để mà đổi những sản phẩm mới chẳng hạn. Và có thể đưa cái sản phẩm thu hồi đó về lại tái tạo cho nó một cái cuộc sống mới tốt hơn, thì đó là một trong những cái định hướng mà Đại Đồng Tiến có thể hướng đến. Thưa
Thưa quý vị, và thay mặt cho đội ngũ chương trình, Yến Nhi xin gửi đến ông cũng như là thương hiệu Đại Đồng Tiến một chứng nhận thay cho lời cảm ơn vì ông và đội ngũ của mình đã nỗ lực hết mình để xây dựng một thương hiệu đáng tự hào cho người Việt Nam. Nhân dịp này là cũng gửi lời cảm ơn tới toàn thể cán bộ công nhân viên, cảm ơn đến người tiêu dùng, cảm ơn các đối tác đã hỗ trợ, ủng hộ và giúp đỡ Đại Đồng Tiến trong xuyên suốt 40 năm qua, và Cường hy vọng là tiếp tục nhận được sự ủng hộ và hỗ trợ của mọi người. Xin cảm ơn.